Đây là con gì? Con gà trống. Rooster. Con gà trống thường gáy vào buổi sáng để đánh thức mọi người. Đây là con gì? Con gà mái. Hen. Con gà mái này đang làm gì nhỉ? Con gà mái này đang kiếm ăn cùng đàn gà con. Đây là con gì? Con dê. Goat. Đàn dê thường sống ở đâu nhỉ? Đây là con gì? Con lừa. Donkey. Bé đã thấy con lừa bao giờ chưa? Đây là con gì? Con trâu. Buffalo. Con trâu là người bạn thân thiết của bác nông dân. Bé đã thấy trâu cày ruộng chưa? Đây là con gì? Con đà điểu. Ostrich. Đây là con gì? Con chó. Dog. Chó là người bạn trung thành của con người. Bé có nuôi con chó nào không? Đây là con gì? Con cá. Fish. Đây là con gì? Con bò sữa. Dairy cow. Con bò sữa này có màu gì? Màu đen và màu trắng. Bé có thích uống sữa bò không? Đây là con gì? Con cừu. Sheep. Con cừu này đang làm gì? Con cừu này đang ăn cỏ. Đây là con gì? Con vịt. Duck. Con vịt kêu như thế nào? Đây là con gì? Con ngựa. Horse. Con ngựa chạy rất nhanh. Bé đã cưỡi ngựa bao giờ chưa? Đây là con gì? Con thỏ. Rabbit. Con thỏ này đang ăn gì nhỉ? Con thỏ này đang ăn củ cà rốt.
Đây là con gì? Con heo. Pig. Có bao nhiêu con heo ở đây nhỉ? Có 3 con heo. Đây là con gì? Con bướm. Butterfly. Con bướm này đang làm gì nhỉ? Con bướm này đang ăn phấn hoa. Đây là con gì? Con ong. Bee. Con ong này đang ăn mật hoa để tạo ra mật ong thơm ngon. Bé đã uống mật ong bao giờ chưa? Mật ong có vị gì nhỉ? Mật ong có vị ngọt. Đây là con gì? Con bò. Cow. Con bò này đang làm gì nhỉ? Con bò này đang gặm cỏ. Đây là con gì? Con chim. Bird. Con chim dùng đôi cánh của mình để làm gì nhỉ? Con chim dùng đôi cánh để bay trên bầu trời. Đây là con gì? Con bọ rùa. Ladybug. Con bọ rùa này có màu gì nhỉ? Con bọ rùa này màu đỏ và chấm bi đen. Đây là con gì? Con cánh cam. Green beetle. Đây là con gì? Con chuồn chuồn. Dragonfly. Bé đã thấy con chuồn chuồn bao giờ chưa? Đây là con gì? Con voi. Elephant. Con voi có cái vòi thật dài. Con voi thường sống ở đâu nhỉ? Đây là con gì? Con cọp. Tiger. Con cọp được gọi là chúa tể của muôn loài. Đây là con gì? Con sư tử. Lion. Con sư tử ăn gì nhỉ? Đây là con gì? Con cá sấu. Crocodile.
Con cá sấu này đang làm gì nhỉ? Con cá sấu này đang bơi dưới nước. Đây là con gì? Con hà mã. Hippo. Đây là con gì? Con ngựa vằn. Zebra. Con ngựa vằn này có màu gì nhỉ? Con ngựa vằn có màu đen và trắng. Đây là con gì? Con chuột túi. Kangaroo. Chuột túi con đang nằm trong túi của mẹ. Đây là con gì? Con khỉ. Monkey. Con khỉ này đang ăn trái gì nhỉ? Con khỉ này đang ăn trái chuối. Đây là con gì? Con nai. Deer. Đây là con gì? Con nhím. Hedgehog. Con nhím sử dụng bộ lông gai sắc nhọn để tự bảo vệ mình khỏi những kẻ thù săn mồi. Đây là con gì? Con gấu trúc. Panda. Gấu trúc thích ăn gì nhỉ? Gấu trúc thích ăn tre và trúc. Đây là con gì? Con sóc. Squirrel. Đây là con gì? Con chó sói. Wolf. Đây là con gì? Con hươu cao cổ. Giraffe. Bé đã thấy con hươu cao cổ bao giờ chưa? Đây là con gì? Con tê giác. Rhinoceros. Con tê giác này có mấy cái sừng nhỉ? Con tê giác này có 2 cái sừng. Đây là con gì? Con tê tê. Pangolin. Đây là con gì? Con chim công. Peacock. Con công có bộ lông thật rực rỡ. Bé đã thấy con công
xòe cánh múa chưa? Bé giỏi lắm. Bây giờ, chúng ta cùng ôn lại những con vật đã học hôm nay nhé. Con gà trống, con gà mái, con dê, con lừa, con trâu, con đà điểu, con chó, con cá, con bò sữa, con cừu, con vịt, con ngựa, con thỏ, con heo, con bướm, con ong, con bò, con chim, con bọ rùa, con cánh cam, con chuồn chuồn, con voi, con cọp, con sư tử, con cá sấu, con hà mã, con ngựa vằn, con chuột túi, con khỉ, con nai, con nhím, con gấu trúc, con sóc, con chó sói, con hươu cao cổ, con tê giác, con tê tê, con chim công,